Xin chào đến với kênh máy chế biến gỗ Quốc Duy. Hôm nay chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị máy cưa xẻ gỗ tròn nhiều lưỡi. Trước mắt các bạn là tổng thể con máy này, bao gồm khu vực gia công, thay đầu vào và ra gỗ. Đặt gỗ lên băng chuyền vào khu vực cắt. Băng chuyền với các răng sắt giữ cho gỗ không bị bắn ngược lại gây nguy hiểm. Tốc độ đưa phôi cao nhất lên đến 12 m/phút. Máy có thể gắn được nhiều lưỡi cưa để quá trình rong phách được diễn ra nhanh hơn. Máy cắt được khúc gỗ có bề rộng từ 150 đến 400 mm.